Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn gieo lăng vân đá. Đầu tiên mình sơn một lớp nền màu đỏ mỏng, sấy 30 giây. Sau khi sơn xong thì mình sẽ chấm màu trắng, chấm với bóng, dùng một cọ loang dậm nhẹ lên bề mặt theo đường rích rắc. Mình dùng bút này chấm vừa chấm màu trắng vừa chấm bóng luôn ạ. Sau đó chấm một chút màu đỏ của nền dậm lại. Có thể lên một chút màu cam. Tất cả những cái màu, ví dụ màu cam, màu trắng này mình đều chấm với bóng hết. Mình cứ chấm bút tự nhiên theo đường rích rác thôi. Mà phần loang này thì mình cũng không có nhiều kỹ thuật lắm, rất là đơn giản. Sau khi xong thì mình xé 30 giây, chấm một ít nhũ vào bóng và rớt nhẹ lên trên bề mặt của móng. Một chút ảnh nhũ nhẹ. Mình sấy 30 giây. Tiếp theo là mình sẽ vẽ những cái đường vân mảnh. Men theo cái đường zig zag loang mình vừa tạo. Thêm những cái đường vân màu đen. Sau khi xong mình sấy 30 giây, sơn gieo bóng. Sau khi sơn bóng mình sẽ sấy 1 phút ạ. Và đây là hình ảnh của sản phẩm. Chúc các bạn thành công.